Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn cách chăm sóc thỏ con từ từ lúc mới sinh cho tới tách mẹ và đến khi xuất chuồng. Đây thỏ 1 ngày tuổi. Đó, nó đẻ được 1 ngày, 2 ngày tuổi rồi. Đó, tới 3 ngày tuổi thì mình tiêm phòng ngừa cho nó E. coli. Đối với thỏ mẹ thì sau khi đẻ xong thì mình chích 1 mũi B12 ấm bổ cho nó. Giờ sau đó ngày hôm sau thì mình chích liều canxi để phòng ngừa bại liệt cho nó. Thỏ con này thì 3 ngày mình tiêm mình cho nó uống E. coli ở khoảng thỏ khoảng 20 ngày. Thỏ 20 ngày thì mình cho nó uống tụ huyết trùng. Và sau khi gần tới xuất chuồng 30 ngày, thỏ con xuất chuồng là 30 ngày. Khi mình nó xuất chuồng rồi thì vừa xuất chuồng xong đó mình nhỏ cho nó uống cầu trùng. Thỏ con khi tách mẹ ra phải đạt thấp nhất khoảng 500 gram. Nó nuôi con mới khỏe mạnh. Đối với thỏ mẹ nuôi con khoảng từ 5 đến 6 con là đạt. Nuôi nhiều quá thì thỏ con nó lâu lớn nó yếu, sức khỏe nó yếu nữa. Khi mà chuồng trại mình nhiều rồi thì mình con nào mình đẻ ít thì mình sang con qua cho nó nuôi phụ. Con nào nuôi ít thì mình sang qua cho nuôi phụ. Như con nãy lúc đầu thì nó đẻ không 10 con, buộc mình phải chuẩn bị, mình phải sang qua cái con nào đẻ ít cho nó nuôi đồng đều. Đây thỏ khoảng 10 ngày thôi, nó 10 ngày thì nó mở mắt được rồi. Đây vàng mấy thỏ bầu. Ở lòng thỏ mẹ thì mình sẽ có ghi cái ngày đẻ đàng hoàng. Khi ngày đẻ thông thường thỏ mẹ nó đẻ khoảng từ 30 đến 31 ngày. Ngày thứ 30 thì nó sẽ chuyển dạ, nó sẽ cắn lông và nó gom cỏ lại. Rồi mình đặt cái rổ như vậy cho nó làm ổ cho nó đẻ. Rổ này thì mình mua ngoài chợ có nhiều, bề dài khoảng 27 cm và 34, cao thì khoảng 11 đến 12 phân. Thỏ mẹ trước khi phối thì mình cũng nên tiêm thuốc bổ cho nó. Trước khi phối tiêm thuốc bổ EDE, tiêm EDE và ECB, tiêm 2 liều để có sức lên giống. Khi mà thỏ có dấu hiệu lên giống thì nó sẽ cào chuồng. Mình muốn biết chắc ăn thì mình phải vạch bộ phận sinh dục của nó ra. Nếu mà nó đỏ hồng bầm, đỏ mà sậm tím thì mình cho phối được rồi.
Đây thỏ đực muối tiêu của mình nó bị ghẻ nè. Đó. Khi mà nó bị ghẻ thì mình chích cho nó mũi Ivermectin, khoảng tuần sau là nó hết rồi. Ghẻ thì cũng dễ trị. Đối với mấy con thỏ mà có biểu hiện bệnh đó là mình phải chích thuốc nó liền. Đừng để mà nó bệnh rồi thì mình trị thì rất là khó hết. Rồi còn với chăm sóc thỏ đực thì mình cũng cho ăn uống bình thường, ăn cỏ với cám. Gần tới mỗi tháng thì mình chích liều thuốc bổ cho nó, ADE với B12 để bổ sung tinh lực để nó phối giống tốt. Đây là cái van uống nước tự động. Đó. Khi mà nó khát nước thì đây nó uống nước. Đó. Thức ăn thì ăn cho thỏ thì mình một ngày mình cho ăn 2 cữ, sáng và chiều. Chuồng trại thì phải vệ sinh chuồng nền đất thì vệ sinh sạch sẽ. Từng lễ nửa tháng mình vệ sinh một lần. Vệ sinh xong thì mình rải vôi. Rải vôi để phòng trừ mầm bệnh. Thì mình rải thêm phân chùa ủ chuồng để tránh mùi hôi. Điểm lót sinh học để hạn chế mùi hôi. Khi mà mình vệ sinh đối với nền đất thì một tuần lễ nửa tháng mình vệ sinh một lần. Rồi xong mình rải vôi nè, giống về các bạn. Đây là mấy con trẻ của mình nè, có ghi ngày. Đây là anh đẻ ngày 27 tháng 8. Nhưng mà đẻ xong á mình phải ghi ngày tháng lại. Đối với thỏ mà mình để cho nó đẻ được là thỏ giống phải nặng từ 2,8 kg trở lên. Mấy thỏ phối nó chờ ngày đẻ. Đây là thỏ khoảng 10 ngày tuổi. Nó nằm đó. Đây muốn để tốt cho thỏ mẹ thì sau khi tách mẹ mình phối thỏ, hạn chế phối liền để thỏ mẹ nó dễ bệnh lắm. Còn đây vấn đề thỏ giống của mình. Thỏ giống mình thì mình lựa những con nào đẹp chất lượng. Giờ của con thỏ mẹ mà nó đẻ con tốt, nó bự con thì mình để lại. Trên một bầy đẻ thì mình chỉ lựa được có vài con 2-3 con vậy đó. Cái bầy này xong rồi mình ghi ra từng ngày, ghi ra đó, mấy con này ghi ra ngày, 2 con nào ba mẹ nó ngày mấy để tránh sự trùng huyết.
thỏ giống mà thì mình chăm sóc cũng giống như thỏ thịt thôi, để cho nó ăn uống bình thường, có phòng bệnh thì kỹ hơn tí. Đây thỏ con tách mẹ được gần tháng, thì khi mà tách mẹ khoảng chừng tháng, thỏ mẹ vừa tách không á, nặng khoảng 500 g. Mấy con này sau tới tháng thứ hai thì nặng khoảng 1 kg đến 1 kg 4. Bạn nào nuôi tốt thì nặng 1 kg 4, kg 2 kg 4 nữa. Thì thỏ khoảng nặng khoảng 1 kg thì mình mới cho ăn thoải mái. Thỏ con mà khoảng mới tách mẹ xong khoảng 500 g cỡ này nè, mình cho ăn nó ít ít thôi, chứ đừng cho ăn nhiều quá nó bị sình bụng, nó sình bụng là nó bỏ ăn. Lúc đó bỏ ăn là nó chết rất là lẹ. Thỏ con khoảng từ 1 kg trở lên thì mình cho ăn thoải mái. Sau khoảng 3 tháng thì có thể nặng 2 kg 2 kg mấy. Thì thỏ khi xuất chuồng thì khi xuất chuồng thì khoảng tầm 3 tháng rưỡi 4 tháng, nặng từ 2 kg 2 đổ lên. Thỏ mà để đẻ được thì mình phải nặng từ 2 kg 8 trở lên. Thỏ hay bị bệnh nấm với ghẻ, sổ mũi viêm mũi. Sổ mũi viêm mũi thì do thời tiết nhiều, thời tiết thay đổi thì bạn phòng bệnh viêm mũi cho nó. Đây là lứa thỏ thịt. Thỏ thịt thì mấy con nào bệnh thì mình chăm sóc thôi, chứ bệnh nào thì mình trị. Cứ để ý thỏ mà nó biểu hiện mà muốn bệnh á, khi mà mình chuẩn bị cho ăn á, thì con nào nó cũng phải dồ lên dành thức ăn hết. Con nào mà không bị dành thức ăn á là con đó có biểu hiện bệnh rồi, có buộc mình phải đem ra coi nó bệnh gì rồi để mình chích. Chứ để mình nó bỏ ăn 2-3 bữa là mình đem trị là chết hết rồi. Nó khó trị lắm, nó bệnh nặng rồi khó trị lắm. Thỏ thịt của mình thì khi xuất chuồng thì tầm khoảng 2 kg 2 đổ lên xuất chuồng. Phòng bệnh cho uống thì thời tiết mình phòng bệnh vitamin C, cho mình bỏ vitamin C vô cái bồn nước cho thỏ uống á, mình bỏ vô vitamin C của người ta, mình bỏ vô chỗ uống. Nó hạn chế được bệnh, tăng cường sức đề kháng. Đây thỏ nào mà ít bệnh, bệnh là mình nhìn biết mỗi lần cho ăn cái thấy nó bỏ ăn là biết rồi. Bây giờ qua nuôi Thái Lan ha.
Giờ mình dẫn các bạn đi ra thăm mô hình thả lan của mình. Mình cũng mới thử nghiệm đây thôi, chứ chưa dám thả nhiều. Mới thử nghiệm hơn tháng thì không có, hơn tháng rồi chưa thấy bệnh, nhưng mà cũng có một con nó bỏ ăn, nó bị sốt, mình đã điều trị khỏi cho nó rồi. Đó, mình làm những cái nhà nhỏ nhỏ chung vô, nó rất thích là chung vô những cái nhà nhỏ nhỏ vậy. Đó, chứ nó không có hết ra ngoài. Nó có dấu hiệu, mà nó chừng nào mà nó có dấu hiệu sắp đẻ thì mình phải làm ổ cho nó, hay là nó đào hang đó, làm chuồng chạy xung quanh đó, là phải tắn ton ở dưới. Tốt nhất là lót gạch ở dưới, lót gạch, đào xuống lót gạch khoảng 2 cục gạch thôi, 2 tấc. Nó đào dữ lắm. Rồi mình ở đây mình châm chế, mình làm đỡ, mình lấy mấy gạch vụn để tấn xung quanh. Nó đào ra ngoài á. Mình cũng bị mới thả lúc đầu rồi nó đào hang, nó đào ra ngoài ấy, vậy tấn dọc dọc xung quanh hết. Đó. Ton thì lụm ba ton dụng lại xéo qua lại thôi. Nhà nó chung vô. Đó. Đó, nó đào hang này. Đó. Đào hang lắm, ngay mấy cái góc vách mà mình không tắn rồi là nó đào ra ngoài đi kiếm chết rồi. Đây mình để ở ngoài trời, xung quanh mình nó thì gần đám rừng, bởi vậy nó cũng mát mẻ. Thức ăn chủ yếu cũng rau củ quả thôi, rau cỏ, cám. Mình nuôi thả lan đỡ cái chăm sóc, nó thả ra được ngoài, chịu môi trường ngoài thì nó rất là khỏe, thấy nó ít bệnh hẳn hơn nuôi nhốt trong. Thả tháng hơn rồi thấy cũng lên ký. Thế bữa anh cân lên khoảng lên hơn 300 gram. Con bữa thêm thả khoảng ký 3 ký 4, bữa cân lên thấy lên ký 7. Khi mình thả lan thả thỏ khoảng từ 1 ký đổ lên đi các bạn, thỏ dưới ký thả ra ngoài là nó dễ bệnh lắm, tại 1 ký đổ lên nó sức khỏe nó là tốt rồi.
Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn cách chăm sóc thỏ con từ từ lúc mới sinh cho tới tách mẹ và đến khi xuất chuồng. Đây thỏ 1 ngày tuổi. Đó, nó đẻ được 1 ngày, 2 ngày tuổi rồi. Đó, tới tới 3 ngày tuổi thì mình tiêm phòng ngừa cho nó E. coli. Đối với thỏ mẹ thì sau khi đẻ xong thì mình chích 1 mũi B12 ấm bổ cho nó. Giờ sau đó ngày hôm sau thì mình chích liều canxi để phòng ngừa bại liệt cho nó. Thỏ con này thì 3 ngày mình tiêm mình cho nó uống E. coli ở khoảng thỏ khoảng 20 ngày. Thỏ 20 ngày thì mình cho nó uống tụ huyết trùng. Và sau khi gần tới xuất chuồng 30 ngày, thỏ con xuất chuồng là 30 ngày. Khi mình nó xuất chuồng rồi thì vừa xuất chuồng xong đó mình nhỏ cho nó uống cầu trùng. Thỏ con khi tách mẹ ra phải đạt thấp nhất khoảng 500 gram. Nó nuôi con mới khỏe mạnh. Đối với thỏ mẹ nuôi con khoảng từ 5 đến 6 con là đạt. Nuôi nhiều quá thì thỏ con nó lâu lớn nó yếu, sức khỏe nó yếu nữa. Khi mà chuồng trại mình nhiều rồi thì mình con nào mình đẻ ít thì mình sang con qua cho nó nuôi phụ. Con nào nuôi ít thì mình sang qua cho nuôi phụ. Như con nãy lúc đầu thì nó đẻ không 10 con, buộc mình phải chuẩn bị, mình phải sang qua cái con nào đẻ ít cho nó nuôi đồng đều. Đây thỏ khoảng 10 ngày thôi, nó 10 ngày thì nó mở mắt được rồi. Đây vàng mấy thỏ bầu. Ở lòng thỏ mẹ thì mình sẽ có ghi cái ngày đẻ đàng hoàng. Khi ngày đẻ thông thường thỏ mẹ nó đẻ khoảng từ 30 đến 31 ngày. Ngày thứ 30 thì nó sẽ chuyển dạ, nó sẽ cắn lông và nó gom cỏ lại. Rồi mình đặt cái rổ như vậy cho nó làm ổ cho nó đẻ. Rổ này thì mình mua ngoài chợ có nhiều, bề dài khoảng 27 cm và 34, cao thì khoảng 11 đến 12 phân. Thỏ mẹ trước khi phối thì mình cũng nên tiêm thuốc bổ cho nó. Trước khi phối tiêm thuốc bổ EDE, tiêm EDE và ECB, tiêm 2 liều để có sức lên giống. Khi mà thỏ có dấu hiệu lên giống thì nó sẽ cào chuồng. Mình muốn biết chắc ăn thì mình phải vạch bộ phận sinh dục của nó ra. Nếu mà nó đỏ hồng bầm đỏ mà sậm tím thì mình cho phối được rồi.
Đây thỏ đực muối tiêu của mình nè, nó bị ghẻ nè. Đó. Khi mà nó bị ghẻ thì mình chích cho nó mũi Ivermectin, khoảng tuần sau là nó hết rồi. Ghẻ thì cũng dễ trị. Đối với mấy thỏ mà có biểu hiện bệnh đó là mình phải chích thuốc nó liền, đừng để mà nó bệnh rồi thì mình trị thì rất là khó hết. Rồi còn với chăm sóc thỏ đực á, thì mình cũng cho ăn uống bình thường, ăn cỏ với cám. Gần tới mỗi tháng á, thì mình chích liều thuốc bổ cho nó, ADE với B12 để bổ sung tinh lực để nó phối phối giống tốt. Đây là cái van uống nước tự động. Đó. Khi mà nó khát nước thì nó ở đây nó uống nước. Đó. Thức ăn thì ăn cho thỏ thì mình một ngày mình cho ăn 2 cữ, sáng và chiều. Chuồng trại thì phải vệ sinh chuồng nền đất thì vệ sinh sạch sẽ. Tuần lễ nửa tháng mình vệ sinh một lần. Vệ sinh xong thì mình rải vôi. Rải vôi để phòng trừ mầm bệnh. Thì mình rải thêm phân chùa ủ chuồng để tránh mùi hôi, điểm lót sinh học để hạn chế mùi hôi. Khi mà mình vệ sinh đối với nền đất thì một tuần lễ nửa tháng mình vệ sinh một lần. Vệ sinh một lần rồi xong mình rải vôi nè, giống về các bạn. Đây là mấy con trẻ của mình nè, có ghi ngày. Anh đẻ ngày 27 tháng 8, nhưng mà đẻ xong á mình phải ghi ngày tháng lại. Đối với thỏ mà mình để cho nó đẻ được á, là thỏ giống phải nặng từ 2,8 kg trở lên. Mấy thỏ phối nó chờ ngày đẻ. Đây là thỏ khoảng 10 ngày tuổi. Nó nằm á. Đây, muốn để tốt cho thỏ mẹ thì sau khi tách mẹ mình phối thỏ, hạn chế phối liền để thỏ mẹ nó dễ bệnh lắm. Còn đây vấn đề thỏ giống của mình. Thỏ giống mình thì mình lựa những con nào đẹp, chất lượng. Giờ của con thỏ mẹ mà nó đẻ con tốt, nó bự con thì mình để lại. Trên một bầy đẻ thì mình chỉ lựa được có vài con à, 2-3 con vậy đó. Cái bầy này xong rồi mình ghi ra từng ngày, ghi ra đó. Mấy con này ghi ngày, hai con nào ba mẹ nó ngày mấy, để tránh sự trùng huyết.
Thỏ giống mà thì mình chăm sóc cũng giống như thỏ thịt thôi, để cho nó ăn uống bình thường, có phòng bệnh thì kỹ hơn tí. Đây thỏ con tách mẹ được gần tháng, thì khi mà tách mẹ khoảng chừng tháng, thỏ mẹ vừa tách không á, nặng khoảng 500 g. Mấy con này sau tới tháng thứ hai thì nặng khoảng 1 kg đến 1 kg 4. Bạn nào nuôi tốt thì nặng 1 kg 4, kg 2 kg 4 nữa. Thì thỏ khoảng nặng khoảng 1 kg thì mình mới cho ăn thoải mái. Thỏ con mà khoảng mới tách mẹ xong khoảng 500 g cỡ này nè, mình cho ăn nó ít ít thôi, chứ đừng cho ăn nhiều quá nó bị sình bụng, nó sình bụng là nó bỏ ăn. Lúc đó bỏ ăn là nó chết rất là lẹ. Thỏ con khoảng từ 1 kg trở lên thì mình cho ăn thoải mái. Sau khoảng 3 tháng thì có thể nặng 2 kg 2 kg mấy. Thì thỏ khi xuất chuồng thì khi xuất chuồng thì khoảng tầm 3 tháng rưỡi 4 tháng, nặng từ 2 kg 2 đổ lên. Thỏ mà để đẻ được thì mình phải nặng từ 2 kg 8 trở lên. Thỏ hay bị bệnh nấm với ghẻ, sổ mũi viêm mũi. Sổ mũi viêm mũi thì do thời tiết nhiều, thời tiết thay đổi thì bạn cũng phòng bệnh viêm mũi cho nó. Đây là lứa thỏ thịt. Thỏ thịt thì mấy con nào bệnh thì mình chăm sóc thôi, chứ bệnh nào thì mình trị. Cứ để ý thỏ mà nó biểu hiện mà muốn bệnh á, khi mà mình chuẩn bị cho ăn á, thì con nào nó cũng phải dồn lên dành thức ăn hết. Con nào mà không chịu dành thức ăn á là con đó có biểu hiện bệnh rồi, có buộc mình phải đem ra coi nó bệnh gì rồi để mình chích. Chứ để mình nó bỏ ăn 2-3 bữa là mình đem ra trị là chết hết rồi. Nó khó trị lắm, nó bệnh nặng rồi khó trị lắm. Thỏ thịt của mình thì khi xuất chuồng thì tầm khoảng 2 kg 2 đổ lên xuất chuồng. Phòng bệnh cho uống thì thời tiết mình phòng bệnh vitamin C, cho mình bỏ vitamin C vô cái bồn nước cho thỏ uống á, mình bỏ vô vitamin C của người ta, mình bỏ vô cho uống, nó hạn chế được bệnh, tăng cường sức đề kháng. Đây thỏ nào mà ít bệnh, bệnh là mình nhìn biết, mỗi lần cho ăn cái thấy nó bỏ ăn là biết rồi. Bây giờ qua nuôi Thái Lan ha.
Giờ mình dẫn các bạn đi ra thăm mô hình thả lan của mình. Mình cũng mới thử nghiệm đây thôi, chứ chưa dám thả nhiều. Mới thử nghiệm hơn tháng thì không có, hơn tháng rồi chưa thấy bệnh, nhưng mà cũng có một con nó bỏ ăn, nó bị sốt, mình đã điều trị khỏi cho nó rồi. Đó, mình làm những cái nhà nhỏ nhỏ chung vô, nó rất thích là chung vô những cái nhà nhỏ nhỏ gì. Đó, chứ nó không có hết ra ngoài. Nó có dấu hiệu mà nó chừng nào mà nó có dấu hiệu sắp đẻ thì mình phải làm ổ cho nó, hay là nó đào hang đó, làm chuồng chạy xung quanh đó, là phải tắn ton ở dưới. Tốt nhất là lót gạch ở dưới, lót gạch, đào xuống lót gạch khoảng 2 cục gạch thôi, 2 tấc. Nó đào dữ lắm. Rồi mình ở đây mình châm chế, mình làm đỡ, mình lấy mấy gạch vụn để tấn xung quanh. Nó đào ra ngoài á. Mình cũng bị mới thả lúc đầu rồi nó đào hang, nó đào ra ngoài vậy, tấn dọc dọc xung quanh hết. Đó. Ton thì lụm ba ton dụng lại xéo qua lại thôi. Nè, cái nhà nó chung vô. Đó. Đó, nó đào hang nè. Đó. Đào hang dữ lắm, ngay mấy cái góc vách mà mình không tắn rồi là nó đào ra ngoài đi kiếm chết rồi. Đây mình để ngoài trời, xung quanh mình nó thì gần đám rừng, bởi vậy nó cũng mát mẻ. Thức ăn chủ yếu cũng rau củ quả thôi, rau cỏ, cám. Mình nuôi thả lan đỡ cái chăm sóc, nó thả ra được ngoài, chịu môi trường ngoài thì nó rất là khỏe, thấy nó ít bệnh hẳn hơn là nuôi nhốt trong. Thả tháng hơn rồi thấy cũng lên ký. Bữa em cân lên khoảng lên hơn 300 gram. Con bữa em thả khoảng ký 3 ký 4, bữa cân lên thấy lên ký 7. Khi mình thả lan thả thỏ khoảng từ 1 ký đổ lên đi các bạn, thỏ dưới ký thả ra ngoài là nó dễ bệnh lắm, tại 1 ký đổ lên nó sức khỏe nó là tốt rồi.
Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn cách chăm sóc thỏ con từ từ lúc mới sinh cho tới tách mẹ và đến khi xuất chuồng. Đây thỏ 1 ngày tuổi. Đó, nó đẻ được 1 ngày, 2 ngày tuổi rồi. Đó, tới 3 ngày tuổi thì mình tiêm phòng ngừa cho nó E. coli. Đối với thỏ mẹ thì sau khi đẻ xong thì mình chích 1 mũi B12 ẩm bổ cho nó. Giờ sau đó ngày hôm sau thì mình chích liều canxi để phòng ngừa bại liệt cho nó. Thỏ con này thì 3 ngày mình tiêm mình cho nó uống E. coli ở khoảng thỏ khoảng 20 ngày. Thỏ 20 ngày thì mình cho nó uống tụ huyết trùng. Và sau khi gần tới xuất chuồng 30 ngày, thỏ con xuất chuồng là 30 ngày. Khi mình nó xuất chuồng rồi thì vừa xuất chuồng xong đó mình nhỏ cho nó uống cầu trùng. Thỏ con khi tách mẹ ra phải đạt thấp nhất khoảng 500 gram. Nó nuôi con mới khỏe mạnh. Đối với thỏ mẹ nuôi con khoảng từ 5 đến 6 con là đạt. Nuôi nhiều quá thì thỏ con nó lâu lớn nó yếu, sức khỏe nó yếu nữa. Khi mà chuồng trại mình nhiều rồi thì mình con nào mình đẻ ít thì mình sang con qua cho nó nuôi phụ. Con nào nuôi ít thì mình sang qua cho nuôi phụ. Như con nãy lúc đầu thì nó đẻ không 10 con, buộc mình phải chuẩn bị, mình phải sang qua cái con nào đẻ ít cho nó nuôi đồng đều. Đây thỏ khoảng 10 ngày thôi, nó 10 ngày thì nó mở mắt được rồi. Đây vàng mấy thỏ bầu. Ở lòng thỏ mẹ thì mình sẽ có ghi cái ngày đẻ đàng hoàng. Khi ngày đẻ thông thường thỏ mẹ nó đẻ khoảng từ 30 đến 31 ngày. Ngày thứ 30 thì nó sẽ chuyển dạ, nó sẽ cắn lông và nó gom cỏ lại. Rồi mình đặt cái rổ như vậy cho nó làm ổ cho nó đẻ. Rổ này thì mình mua ngoài chợ có nhiều. Bề dài khoảng 27 cm và 34. Cao thì khoảng 11 đến 12 phân. Thỏ mẹ trước khi phối thì mình cũng nên tiêm thuốc bổ cho nó. Trước khi phối tiêm thuốc bổ EDE. Tiêm EDE và ECB. Tiêm 2 liều để có sức lên giống. Khi mà thỏ có dấu hiệu lên giống thì nó sẽ cào chuồng. Mình muốn biết chắc ăn thì mình phải vạch bộ phận sinh dục của nó ra. Nếu mà nó đỏ hồng bầm đỏ mà sậm tím thì mình cho phối được rồi.
Đây thỏ đực muối tiêu của mình nè, nó bị ghẻ nè. Đó. Khi mà nó bị ghẻ thì mình chích cho nó mũi Ivermectin, khoảng tuần sau là nó hết rồi. Ghẻ thì cũng dễ trị. Đối với mấy con thỏ mà có biểu hiện bệnh đó là mình phải chích thuốc nó liền. Đừng để mà nó bệnh rồi thì mình trị thì rất là khó hết. Rồi còn với chăm sóc thỏ đực á, thì mình cũng cho ăn uống bình thường, ăn cỏ với cám. Gần tới mỗi tháng á, thì mình chích liều thuốc bổ cho nó, ADE với B12 để bổ sung tinh lực để nó phối phối giống tốt. Đây là cái van uống nước tự động. Đó. Khi mà nó khát nước thì nó ở đây nó uống nước. Đó. Thức ăn thì ăn cho thỏ thì mình một ngày mình cho ăn 2 cữ, sáng và chiều. Chuồng trại thì phải vệ sinh chuồng nền đất thì vệ sinh sạch sẽ. Tuần lễ nửa tháng mình vệ sinh một lần. Vệ sinh xong thì mình rải vôi. Rải vôi để phòng trừ mầm bệnh. Thì mình rải thêm phân chùa ủ chuồng để tránh mùi hôi. Điểm lót sinh học để hạn chế mùi hôi. Khi mà mình vệ sinh đối với nền đất thì một tuần lễ nửa tháng mình vệ sinh một lần. Vệ sinh một lần rồi xong mình rải vôi nè, giống về các bạn. Đây là mấy con trẻ của mình nè, có ghi ngày. Anh đẻ ngày 27 tháng 8. Nhưng mà đẻ xong á mình phải ghi ngày tháng lại. Đối với thỏ mà mình để cho nó đẻ được là thỏ giống phải nặng từ 2,8 kg trở lên. Mấy thỏ phối nó chờ ngày đẻ. Đây là thỏ khoảng 10 ngày tuổi. Nó nằm đó. Đây muốn để tốt cho thỏ mẹ thì sau khi tách mẹ mình phối thỏ, hạn chế phối liền để thỏ mẹ nó dễ bệnh lắm. Còn đây vấn đề thỏ giống của mình. Thỏ giống mình thì mình lựa những con nào đẹp chất lượng. Giờ của con thỏ mẹ mà nó đẻ con tốt, nó bự con thì mình để lại. Trên một bầy đẻ thì mình chỉ lựa được có vài con à, 2-3 con vậy đó. Cái bầy này xong rồi mình ghi ra từng ngày, ghi ra đó, mấy con này ghi ra ngày, 2 con nào ba mẹ nó ngày mấy để tránh sự trùng huyết.
thỏ giống mà thì mình chăm sóc cũng giống như thỏ thịt thôi, để cho nó ăn uống bình thường, có phòng bệnh thì kỹ hơn tí. Đây thỏ con tách mẹ được gần tháng, thì khi mà tách mẹ khoảng chừng tháng, thỏ mẹ vừa tách không á, nặng khoảng 500 g. Mấy con này sau tới tháng thứ hai thì nặng khoảng 1 kg đến 1 kg tư. Bạn nào nuôi tốt thì nặng 1 kg tư, ký 2 kg tư nữa. Thì thỏ khoảng nặng khoảng 1 kg thì mình mới cho ăn thoải mái. Thỏ con mà khoảng mới tách mẹ xong khoảng 500 g cỡ này nè, mình cho ăn nó ít ít thôi, chứ đừng cho ăn nhiều quá nó bị sình bụng, nó sình bụng là nó bỏ ăn. Lúc đó bỏ ăn là nó chết rất là lẹ. Thỏ con khoảng từ 1 kg trở lên thì mình cho ăn thoải mái. Sau khoảng 3 tháng thì có thể nặng 2 kg, 2 kg mấy. Thì thỏ khi xuất chuồng thì khi xuất chuồng thì khoảng tầm 3 tháng rưỡi 4 tháng, nặng từ 2 kg 2 đổ lên. Thỏ mà để đẻ được thì mình phải nặng từ 2 kg 8 trở lên. Thỏ hay bị bệnh nấm với ghẻ, sổ mũi, viêm mũi. Sổ mũi, viêm mũi thì do thời tiết nhiều, thời tiết thay đổi thì bạn phòng bệnh viêm mũi cho nó. Đây là lứa thỏ thịt. Thỏ thịt thì mấy con nào bệnh thì mình chăm sóc thôi, chứ bệnh nào thì mình trị. Cứ để ý thỏ mà nó biểu hiện mà muốn bệnh á, khi mà mình chuẩn bị cho ăn á, thì con nào nó cũng phải dồn lên dành thức ăn hết. Con nào mà không bị dành thức ăn á là con đó có biểu hiện bệnh rồi đó. Có buộc mình phải đem ra coi nó bệnh gì rồi để mình chích. Chứ để mình nó bỏ ăn 2-3 bữa là mình đem trị là chết hết rồi. Nó khó trị lắm, nó bệnh nặng rồi khó trị lắm. Thỏ thịt của mình thì khi xuất chuồng thì tầm khoảng 2 kg 2 đổ lên xuất chuồng. Phòng bệnh cho uống thì thời tiết mình phòng bệnh vitamin C, cho mình bỏ vitamin C vô cái bồn nước cho thỏ uống á, mình bỏ vô vitamin C của người ta, mình bỏ vô chỗ uống. Nó hạn chế được bệnh, tăng cường sức đề kháng. Đây thỏ nào mà ít bệnh, bệnh là mình nhìn biết mỗi lần cho ăn cái thấy nó bỏ ăn là biết rồi. Bây giờ qua nuôi Thái Lan ha.
Giờ mình dẫn các bạn đi ra thăm mô hình thả lan của mình. Mình cũng mới thử nghiệm đây thôi, chứ chưa dám thả nhiều. Mới thử nghiệm hơn tháng thì không có, hơn tháng rồi chưa thấy bệnh, nhưng mà cũng có một con nó bỏ ăn, nó bị sốt, mình đã điều trị khỏi cho nó rồi. Đó, mình làm những cái nhà nhỏ nhỏ chung vô, nó rất thích là chung vô những cái nhà nhỏ nhỏ gì. Đó, chứ nó không có hết ra ngoài. Nó có dấu hiệu, mà nó chừng nào mà nó có dấu hiệu sắp đẻ thì mình phải làm ổ cho nó, hay là nó đào hang đó, rồi làm chuồng chạy xung quanh đó, là phải tắn ton ở dưới. Tốt nhất đó là lót gạch ở dưới, lót gạch, đào xuống, lót gạch khoảng 2 cục gạch thôi, 2 tấc. Nó đào dữ lắm. Rồi mình ở đây mình chăm chế, mình làm đỡ, mình lấy mấy gạch vụn để tắn xung quanh. Nó đào ra ngoài á. Mình cũng bị mới thả lúc đầu rồi nó đào hang, nó đào ra ngoài á, gì tắn dọc dọc xung quanh hết. Đó. Ton thì lụm ton dụng lại xéo qua lại thôi. Nhà nó chung vô. Đó. Đó, nó đào hang này. Đó. Đào hang dữ lắm, ngay mấy cái góc vách mà mình không tắn rồi là nó đào ra ngoài đi kiếm chết rồi. Đây mình để ở ngoài trời, xung quanh mình nó thì gần đám rừng, bởi vậy nó cũng mát mẻ. Thức ăn chủ yếu cũng rau củ quả thôi, rau cỏ, cám. Mình nuôi thả lan đỡ cái chăm sóc, nó thả ra được ngoài, chịu môi trường ngoài thì nó rất là khỏe, thấy nó ít bệnh hẳn hơn là nuôi nhốt trong. Thả tháng hơn rồi thấy cũng lên ký. Thế bữa anh cân lên khoảng lên hơn 300 gram. Con bữa thêm thả khoảng ký 3 ký 4, bữa cân lên thấy lên ký 7. Khi mình thả lan thả thỏ khoảng từ 1 ký đổ lên đi các bạn, thỏ dưới ký thả ra ngoài là nó dễ bệnh lắm, tại 1 ký đổ lên nó sức khỏe nó là tốt rồi.